Xin chào các bạn đã quay trở lại với vlog cơ khí của mình ạ. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách để khoan tâm lỗ chính xác và hạn chế được sai số khi mà cái sản phẩm của bạn đòi hỏi cần chính xác ha các bạn. Thì đây là một cái thanh mình đang khoan ha. Mình đã khoan được 2 lỗ rồi này. Và tâm mình đã đóng tu rồi ha. Đây. Nè, tâm mình đã đóng tu ha. Thì nó hai dạng khoan, một sang dạng khoan là có lỗ định vị trước, tức là khoan mồi trước rồi, và cái lỗ loại là không có khoan mồi. Thì không có khoan mồi thì khi các bạn khoan sẽ rất chi là dễ bị lệch, nó phải lệch về bên này hoặc về bên này, lệch bên này hoặc bên này. Thì để đảm bảo được sự chính xác á, thì trước mắt bạn phải xem một khoan của bạn mài như thế nào ha. Đây, mình vừa sáng này ha, khoan đây các bạn. Rồi các bạn mài cho nó định tâm, định dẫn hướng ở cái đầu mũi khoan luôn ha. Ok, clip mài mũi khoan sao là mình đã có rồi các bạn tham khảo. Rồi, ok, thì bây giờ mình sẽ tiến hành gá kẹp cho các bạn. Rồi ok, để bây giờ mình gá kẹp xong rồi mình sẽ lấy tâm cho cái mũi khoan này các bạn. Rồi, mình đã gá kẹp xong nha. Thì bước đầu các bạn chỉ gá bằng tay thôi nè. Các bạn tháo ra được nha. Các bạn gá hờ thôi. Gá hờ thôi, đừng có xí cứng nha. Rồi xong. Mà quay lại máy thì máy có hai chức năng là thuận chiều và tức là chiều thuận và chiều nghịch nha. Thì các bạn lấy tâm á, các bạn cho máy quay ngược chút. Ngược chiều này. Tức là ngược chiều cái đồng hồ á, và nó không ăn phôi. Rồi khi các bạn bật ngược chiều thì các bạn xoay bàn xuống ha, xoay xuống cho nó trùng với cái lỗ tâm mình đã đóng tu rồi. Đó, tức là khi mình làm như vậy á, thì cái mũi khoan sẽ tự lựa vào cái mũi chống tu của mình. Thì đó bạn ép xuống và ngừng máy. Đó, ngừng máy xong bắt đầu ship. Bắt đầu ship lại. Ship cứng luôn. Ok, thì đã cứng rồi ha. Giờ các bạn mới bật cùng chiều này, chiều thuận này. Rồi các bạn kiểm tra ra xem nào. Đó, nhấn lên nhấn xuống ha. Đó. Rồi ok, thì khi đã đúng tâm rồi thì các bạn bật tự động cho máy tự ăn xuống thôi. Và uống nước trà nha các bạn. Khi nó lủng rồi thì lại có độ khác.
khoan không có dẫn hướng trước, tức là không có con mồi trước, nhưng mà khoan rất là nặng, phải từ từ các bạn. Thì mài mũi khoan mà ra được phôi 2 giây á, lúc đó là tốt các bạn. Rồi bơm sữa vào luôn. Đó. Như vậy là cứ ăn tự động thôi ha. Được có 2 cái lưỡi cắt nó đều nhau á, thì nó sẽ ăn cùng một lúc, đó là mũi khoan sẽ khỏe. Còn mà mài bên cao bên thấp thì sẽ ăn được một lưỡi, rất là yếu mũi khoan. Đây là phép C50 nên nó hơi cứng một chút so với 45 hoặc là TT3. Đó, tùy đây. Đúng ra theo quy trình là phải cắt phôi, nhớm nè, nhớm mũi khoan lên cắt phôi. Đó, xong bắt đầu quay tiếp, nhưng mà mình khoảng cách mình rộng, nhưng mà mình không cần phải cắt phôi nè. Đó, cắt phôi xong là ép xuống và ăn tự động luôn, bơm dầu luôn, bơm nước. Ok, thì video hôm nay của mình đến đây là kết thúc. Thì mọi người thấy mà hay thì cho mình một like nhé các bạn. Xin hẹn gặp lại ở những video sau. Chúc các bạn luôn thành công. Và đừng quên đăng ký kênh để có những clip về cơ khí các bạn.